nhõng nhẽo nè, các bạn nhõng nhẽo nè. Trời ơi chị Ti ha, khều khều cơ kìa, đơ cái mặt luôn rồi đó, ghét không? Đúng là ghét thiệt luôn á. Kìa kìa gục cái đầu luôn, thương ác không? Rồi liêm diêm kìa. Trời ơi bá bạn ơi, dễ sợ thiệt chứ. Bởi vì nó đu theo chị Ti quá trời luôn, hễ thấy chị Ti về cái bắt đầu nó quýnh hết trơn, nó leo lên tay rồi. Ghét không? Chị Ngân thấy không? Chị Ngân thấy em nhõng nhẽo không? Ôi coi kìa, sợ luôn. Chết luôn rồi.